Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Quý vị thân mến, người ta vẫn thường nói đồng tiền là con dao hai lưỡi. Nó có thể giúp bạn đạt được mọi thứ, nhưng cũng có thể đẩy bạn vào vực thẳm nếu không biết cách sử dụng. Cuộc sống luôn xoay quanh chuyện cơm áo gạo tiền, và đồng tiền dù nhỏ bé lại có sức mạnh thay đổi cuộc đời mỗi con người. Tuy nhiên, để làm giàu không chỉ cần sự tháo vát và may mắn, mà còn cần cả sự tỉnh táo để không bị cuốn theo những ham muốn nhất thời. Trong chuyên mục đọc truyện đêm khuya đêm nay, chúng tôi xin gửi đến quý vị truyện ngắn Lắm tài nhiều tật của tác giả Cao Nguyên. Xin chúc quý vị có những giây phút nghe truyện thật vui vẻ, và đừng quên bấm đăng ký, chia sẻ và bình luận dưới video để ủng hộ kênh nhé. Còn bây giờ, dưới diễn đọc của Thu Hà, xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Hắn vốn tên là Lý, nhanh nhẹn tháo vát nên dân làng bầu làm trưởng thôn. Kể từ khi lên làm trưởng thôn, có người nào đó gọi hắn là Lý Tuét. Chắc gọi thay cho cái tên trưởng thôn, giống như ngày xưa người ta hay gọi ông Lý trưởng là ông Lý Tuét, ông xã trưởng gọi là ông xã Sệ. Rồi cả làng đều gọi hắn là anh Lý Tuét, chú Lý Tuét. Mới đầu hắn cũng bực mình đôi chút, vì hắn có tuét mắt đâu. Cả hai mắt đều tinh tường 10 trên 10. Nhưng sau quen dần, hắn lại thấy hay hay. Đến khi sinh đứa con thứ ba thì hắn bị miễn nhiễm chức trưởng thôn. Con cái hắn cứ như trứng gà trứng vịt, mới hơn 30 tuổi đầu mà vợ chồng hắn đã có 5 đứa con. Nếu như gia đình khác thì méo mặt nuôi một đàn con, nhưng hắn vốn là người tháo vát nên nhà hắn vẫn đàng hoàng. Vợ hắn chỉ có việc đẻ và ở nhà chăm con, không phải làm gì hết. Việc đồng áng một tay hắn lo liệu. Lý Tuét còn thu mua thóc gạo, đỗ lạc, gà vịt, giao buôn cho các thương lái trên phố. Những tưởng đời hắn cứ êm ả trôi qua như vậy, nhưng xã hội phát triển, quê hắn ầm ầm mọc lên các khu công nghiệp. Đất ruộng bị khu công nghiệp nuốt gần hết rồi, dân làng giờ không phải đi cày, cấy hái, trồng trọt nữa. Lý Tuét trăn trở không biết làm gì bây giờ. Lớp trẻ ít tuổi còn vào làm ở khu công nghiệp, hắn tuổi nhỡ nhàng người ta không tuyển. Phải rồi, phải ra đi học hỏi kinh nghiệm để kiếm tiền nuôi đàn con đông đảo của mình. Một ngày đẹp trời, Lý Tuét khăn gói ra thành phố xem dân phố làm ăn thế nào. Giời đất ơi, đường nào cũng tắc nghẽn, xe máy chen chúc nhau như nêm cối. Không biết họ chen nhau đi đâu thế nhỉ? Đúng là nền văn minh xe máy có khác. Đến quá trưa, mặt trời đỉnh đầu rồi, vẫn thấy xe cộ chen nhau mà phóng loạn xạ. Trong các quán bia thì cứ đông như kiến, mặt ai cũng đỏ gay, mồm thì luôn miệng hô: Rô nào, Rô 100 đi anh em ơi. Mấy chục người ngửa cổ uống ừng ực, mồm nhai nhồm nhoàm, mặt ông nào ông nấy đỏ như gà chọi. Mấy cô gái mặc váy ngắn cũn cớn, đùi trắng héo, đẹp quá. Cô nào chân cũng dài, vừa bưng bia cho khách, vừa đánh mông tanh tách. Nuốt cái miệng khô không khốc, Lý Tuét quyết định vào uống thử một vại xem dư vị thế nào. Cũng là để thỏa thích ngắm đuổi con gái, ở nhà quê thì lấy đâu ra. Lý Tuét lò dò bước vào quán. Một em thơm lừng mặc váy ngắn, cặp đùi trắng nõn nà, chạy ra kéo tay hắn vào bàn. Một cô gái khác đặt oạch cái thực đơn trước mặt, giọng ngọt như mía lùi: Anh ơi, ăn gì thì gọi đi nào. Một em chân dài khác thì bê ra khay đựng các cốc bia. Em chân dài đứng ép sát vào đùi người Lý Tuét như thể vợ chồng. Mà nhìn cặp chân dài, hắn quên khuấy cái thực đơn trước mặt. 1 phút trôi qua, 2 phút trôi qua, em chân dài tỏ vẻ khó chịu. Này, gọi món nhanh nhanh đi anh, hay là anh không biết chữ hả? Lý Tuét giật mình liền phản xạ vô điều kiện: cho đĩa lạc luộc đi em. 1 đĩa lạc luộc. Ôi giời. 1 đĩa lạc luộc được bưng ra, Lý Tuét thấy sướng. Lần đầu tiên được ngồi trong phòng có cái máy gì phả ra hơi lạnh mát rượi, nhâm nhi cốc bia hơi, nha nhân lạc bồi, đời lên tiên mấy tí. Lại được ngắm nghía va chạm các em gái xinh mặc váy ngắn cùng cặp đùi nuốt nuột nuột.
Vừa uống bia hơi, Lý Tuét vừa mơ. Ôi, giá như được ôm và hôn cặp giò dài của cô nàng áo thun kia nhỉ. Rồi hắn vừa nhả khói thuốc, vừa ngắm mấy mỹ nhân lượn qua lượn lại. Bỗng Lý Tuét vỗ đùi đánh đét. Phải rồi, ta sẽ mở quán bia hơi chân dài ở quê. Đây chính là cuộc cách mạng có 102. Bao nhiêu thế hệ đàn ông trong làng chưa hề được nhìn thấy nhiều đùi non của gái trẻ như ở đây. Vấn đề còn ở giá cả nữa thôi. Trong làng nhà nào cũng đang có một cục tiền đền bù cất đất trong cót thóc. Không tiêu thì để làm gì? Thân nam nhi còn hơi còn số mà không biết chân dài nó mủi mẽ ra sao thì phí, đại phí. Ta phải làm quen một em để học hỏi kinh nghiệm mới được. Nghĩ sao làm vậy, Lý Tuét đập bàn theo phong cách quát trâu cày. Em ơi, cho đĩa mực nướng và cốc bia nữa. Không ngờ phong cách quát con trâu lúc đi cày của Lý Tuét lại có vẻ giống với phong cách của đại gia trên phố. Thế là em chân dài lễ phép. Dạ, anh đợi chút xíu ạ. Lý Tuét gãi đầu gãi tai hỏi. Này em, tôi muốn mở nhà hàng ở quê, cần một số em phục vụ, có không? Cô gái chắp tay kính cẩn trả lời. Dạ thưa anh, chúng em đều là gái quê cả đấy ạ. Thất nghiệp nên phải ra phố bưng bê hầu bàn thế này. Anh cần mấy chục người như em thế này cũng có ngay. Quan trọng là lương lậu mà thôi anh ạ. Nghe cô gái trả lời mà Lý Tuét suýt ngất. Bỏ cái con mẹ hàng lươn rồi, hóa ra gái quê lại đẹp thế nhỉ. Vậy là bọn gái quê mình chẳng bao giờ cởi mở ra, nên cứ tưởng chúng nó chân ngắn. Hóa ra mình nhầm to rồi. Lý Tuét móc trong túi quần ra chiếc Nokia bảo. Em cho anh xin tên và số điện thoại để tiện việc liên lạc. Bao giờ anh chuẩn bị xong sẽ gọi cho em. Em nhớ giúp anh đấy nhá. Yên tâm, lương em anh sẽ trả xứng đáng. Em làm tốt còn có thưởng nữa kìa kìa. Lý Tuét thấy đau hơn hoạn. 500.000 cho 3 cốc bia hơi, đĩa lạc luộc, 2 con mực nướng nho nhỏ. Mẹ kiếp, đích thị là bọn cướp ngày. Rồi Lý Tuét lại tự an ủi mình. Thôi, đi tầm sư học đạo thì phải tốn kém, mà học phí như vậy thì còn rẻ chán. Hơn nữa được nhìn chân dài đuổi non trắng phớ miễn phí còn gì. Nếu tất cả quy ra tiền bạc thì rẻ chán đấy nhỉ. Lý Tuét ước được cặp chân dài kẹp đúng vào cổ của mình thì sướng lên tiên. Nghĩ thế là cười ngặt nghẽo sẽ có ngày. Kiếp nông dân cổ cày vai bừa, bán mặt cho đất, bán lưng cho trời, hầu hết đều nghèo khó. Thế nên nhận được một cục tiền bồi thường đất, trong làng vui như hội. Chỗ này đánh phỏm, chỗ kia mở bát, tổ tôm, vui phết. Người xây nhà, mua xe máy, mua sắm đủ thứ. Lần đầu tiên họ có được nhiều tiền đến vậy, cứ tiêu pha mệt nghỉ, bỏ những ngày nghèo khó. May cho Lý Tuét, cách đây mấy năm, hắn mua rẻ được miếng đất rộng 5 sào, trồng cây ăn quả mít, ổi, bưởi, na. Mảnh đất đó giờ đây nằm sát con đường mới mở rộng thanh thang. Một phần con đường nằm trên vườn hắn được đền bù khá tiền. Chưa kể món tiền đền bù cho mẫu ruộng, Lý Tuét quyết định mở nhà hàng bán bia hơi trên mảnh vườn trồng cây đó. Tỉa tót một số cây, giữ lại một số cây mít, bưởi, ổi, rồi dựng quán rộng rãi nằm giữa khu vườn. Ngắm nghía công trình đã hoàn thành, hắn vỗ đùi đánh đét. Ta sẽ đặt tên quán là Bia Hơi Thiên Đường. Phải, tên hay lắm, đúng là mình chịu mình thật. Lý Tuét khoan khoái rút điện thoại Nokia, gọi cho em Mộng Tiên về giúp hắn như đã thỏa thuận. Trên đường về nhà, thấy mấy xe chở vật liệu xây dựng chạy ầm ầm, hắn lại vỗ đùi đánh đét. Phải rồi, dân làng đang xây dựng nhà rầm rộ, tại sao ta lại không mở đại lý bán vật liệu xây dựng nhỉ? Nghĩ là làm, hắn giao cho em Mộng Tiên tuyển dụng nhân viên, sắp xếp trang trí quán bia. Còn hắn cho tiến hành xây ngay mấy nhà kho chứa xi măng, sắt thép ngay một góc vườn, quây tường kín xung quanh, tạo thành một khu buôn bán vật liệu xây dựng.
Đồng thời Lý Tuét đi đến các đại lý cấp 1 của các nhà máy công ty sắt thép, ký hợp đồng làm đại lý cấp 2. Riêng đối với gạch, Lý Tuét đến thẳng công ty ký hợp đồng làm đại lý cấp 1. Nhà kho chưa xây xong mà xi măng, sắt thép, gạch ngói đã ồn ồn đổ về. Việc buôn bán thật tấp nập vì giá cả của chỗ Lý Tuét rẻ hơn, mua bán lại tiện lợi hơn. Nghe tin Lý Tuét mở quán bia hơi, bà con đến xin việc đông như kiến. Nhưng vấn đề nhân sự, Lý Tuét đã giao toàn quyền quyết định cho Mộng Tiên tuyển dụng nên hắn không phải bận tâm. Mộng Tiên quả là người, biết việc. Cô ta đã tuyển chọn được 10 em gái quê, tuổi đời 18 đôi mươi. Sau mấy ngày được huấn luyện, các cô gái quê đã có kinh nghiệm hóa trang thành gái thành phố rất hấp dẫn. Một đàn vịt rời bỗng chốc hóa thiên nga. Đặc biệt là bài huấn luyện không được phản ứng với khách nếu có bị quá trớn. Nhà hàng bia hơi Thiên Đường được khai trương. Thanh niên có, bậc trung niên có, lác đác vài cụ kéo tới uống bia đông như chảy hội. Những cô tiếp viên tí tách đánh mông, uốn éo rất điệu nghệ, khiến nhiều bậc phụ huynh không thể nhận ra chính con em mình nữa. Một vùng quê đổi mới, những cô gái chân dài đã tẩy rửa não bộ và tư duy của bà con trong làng. Không ai còn là nông dân nữa. Đêm đầu tiên, Lý Tuét đã bảo Mộng Tiên điều em Mộng Huyền xinh nhất ở lại trực nhà hàng qua đêm. Hơn 10 rưỡi đêm đóng cửa quán, nhân viên dọn dẹp rồi ra về. Chỉ một mình Mộng Huyền ở lại. Sợ mọi người dị nghị, Lý Tuét nói sẽ phân công mỗi người trực nhật một đêm. Chị em nhân viên hết thắc mắc cười mồm mỉm một lượt. Ngày đầu tiên khai trương khách tấp nập vào ra, làm cho Lý Tuét ưng cái bụng lắm. Hắn thường động viên nhân viên ngay sau khi quán đóng cửa. Mộng Huyền tắm rửa sạch sẽ, mệt nhoài sau một ngày làm việc cật lực. Mộng Huyền nấu mì tôm với thịt bò ăn tối. Lý Tuét ngồi đối diện với Mộng Huyền, vừa ăn vừa ngắm nghía kỹ cô nhân viên hạng nhất của mình. Cặp đùi trắng nõn, thân hình mơn mởn của cô gái mới lớn làm hắn nuốt nước bọt ừng ực. Ăn xong bát mì tôm, hắn bảo Mộng Huyền pha trà. Ngồi uống trà, hắn vừa nghĩ kế làm sao chinh phục được em Mộng Huyền. Khi Mộng Huyền rửa bát đĩa xong, hắn bảo Mộng Huyền ngồi cạnh uống trà. Cô e dè ngồi xuống bên cạnh. Lý Tuét hỏi thăm nhà cửa, gia đình của cô. Tay mon men sờ soạng đôi đùi trắng nõn của cô. Mộng Huyền nhẹ nhẹ gạt tay Lý Tuét, miệng run run trả lời. Máu dê nổi lên lấn át hết lý trí. Lý Tuét đang định ôm lấy Mộng Huyền và đè cô xuống thì bên ngoài có tiếng the thé của mụ vợ hắn. Lão Lý Tuét đâu rồi? Có ở trong đó không? Gần 12 giờ đêm rồi mà vẫn chưa thèm về là sao? Giật thót mình, Lý Tuét lấy vội chiếc tăm cho vào miệng, ra mở cửa. Mẹ nó đi à? Tôi vừa ăn cơm xong, định gọi điện thoại bảo mẹ nó ra trông quán giúp cho tôi. Mụ Hương béo là tên vợ Lý Tuét, không nói gì xăm xăm bước vào trong quán. Thấy Mộng Huyền đang ngồi uống nước, lý nhí chào mình, mụ to giọng. Thế đứa nào đây? Vừa xỉa răng, Lý Tuét vừa trả lời. Cái bà này, ăn nói tục tằn. Đây là cháu Mộng Huyền, nhân viên của quán. Hôm nay buổi trực đầu tiên, thế nên tôi mới muốn gọi bà ra trông quán giúp tôi, không thì sợ người ta dị nghị. Mụ Hương béo vẫn thè thé. Sợ người ta dị nghị? Tôi lạ gì tính đàn ông các ông. Thấy gái trẻ đẹp như mèo thấy mỡ. Ông cứ liệu thần hồn, léng pháng là tôi xéo. Lý Tuét tủm tỉm. Cái bà này, ăn với chả nói. Mộng Huyền đáng tuổi con cháu, bà nói thế phải tội chết. Thế sao ông không thuê bảo vệ cho nhàn xác? Tôi tưởng ông nhanh nhẹn tháo vát lắm cơ mà. Bên đại lý xây dựng ông cũng thuê bảo vệ rồi đấy thôi. Lão Lý Tuét ra vẻ ngu ngơ. Nhỉ, thế mà mình không nghĩ ra. Hôm sau Lý Tuét đến gặp Trương Tuần, đề nghị lão ra làm bảo vệ quán cho hắn. Ở cái làng này hầu như ai cũng có tên đệm phía sau. Lão Trương vốn làm bên thủy nông của hợp tác xã nông nghiệp kiêm bảo vệ của thôn.
Từ khi hợp tác xã nông nghiệp giải thể, lão chỉ làm bảo vệ thôn. Dân làng đặt cho lão cái tên Trương Tuần cho phù hợp với công việc. Lão Trương Tuần tuy đã ngoài 40, nhưng sức khỏe thì nhiều thanh niên không địch nổi. Nghe lời đề nghị của Lý Tuét, lão Trương Tuần mừng rơn nhận lời ngay. Lý Tuét nói thêm: "Bác tìm giúp em thêm một người nữa cùng bác bảo vệ quán nhé, phải 2 người cho yên tâm." Về đến quán, Lý Tuét bàn thêm với Mộng Tiên: "Này, anh vừa thuê 2 bảo vệ cho quán rồi, tí nữa người ta ra nhận việc, còn em cho họp nhanh chị em trong tổ tiếp viên, yêu cầu mọi người lấy tên mới cho đẹp. Hầu như cô nào cũng có tên rất xấu, rất nhà quê, như Tí, Quẩy, Tèo, nghe chán hết cả tai." Giọng ngọt như mía lùi, Mộng Tiên nhỏ nhẹ: "Dạ vâng, em cho họp ngay đây ạ." Vào cuộc họp, Mộng Tiên có ý kiến với chị em: "Ta tranh thủ họp đầu giờ thật khẩn trương, kẻo tí nữa lại có khách. Bây giờ các em phải lấy tên mình là tên các loài hoa như lan, đào, ly, hồng, mẫu đơn. Mỗi em nhận một tên." Cô gái có dáng người nhỏ nhắn, cười duyên, nhận mình tên là Nhài. Mộng Tiên ngẫm một lúc rồi bảo: "Không được, hoa nhài thì đẹp, nhưng lại có câu hoa nhài cắm bãi cứt trâu, khác nào chửi khách không xứng với mình. Tuyệt đối không ai được nhận tên Nhài hết." Cô gái nhỏ nhắn kiên quyết phản đối. Cô bảo ngoài tên Nhài, cô không thích tên loài hoa nào hết. Cuối cùng Mộng Tiên đành phải chấp nhận. Cuộc họp kết thúc. Hôm sau mỗi em được đeo biển ghi tên trước ngực, có vẽ cả bông hoa trùng tên kèm theo, cả một vườn hoa thơm ngát bưng bê phục vụ khách, khiến Lý Tuét rất hài lòng. Công việc ở đại lý xây dựng ngày càng phát triển, xe vào xe ra tấp nập, nhiều khi không kịp nhập kho mà chuyển thẳng tới nơi khách hàng đang xây dựng. Doanh số bán hàng tăng vùn vụt, toàn tiền tươi thóc thật. Làm ăn cứ như thế này thì thật là sướng, mà cũng không phức tạp như bên quán bia hơi thiên đường. Thi thoảng Lý Tuét lại cho mấy em nhân viên mang can bia hơi sang động viên anh em xếp dỡ bốc phác bên này. Mỗi lần được chị em sang úy lạo, không khí vui tươi hẳn lên. Mọi người đều ca ngợi ông chủ Lý Tuét tiền công sòng phẳng lại tâm lý. Một thực khách nam giới đã cao tuổi, râu ria xồm xoàm, cầm cốc bia mời tiếp viên tên Nhài uống. Nhài từ chối nhiều lần, nhưng vị khách không nghe, thậm chí còn dọa nạt. Không còn cách từ chối, Nhài cầm cốc bia uống một hơi. Gã khách khoái chí ôm chầm lấy Nhài và nhằm đôi gò bồng đảo của cô mà phi tay vào. Nhài rú lên như bị đánh, ném cốc bia vào mặt gã khách già, máu toét ra, nhà hàng nhốn nháo như có trận. Mặc dù bị ăn đòn, nhưng gã khách vẫn tiếp tục hành sự, cho tới khi bảo vệ xông ra can thiệp, đưa tiếp viên vào trong. Trương Tuần gọi điện cho Lý Tuét về xử lý sự việc. Gã khách vỗ ngực quát: "Chúng mày có biết tao là ai không hả? Tao là em chủ tịch xã đây. Một là tao cho chúng mày đi tù mọt gông vì đánh tao chảy máu mồm, hai là nộp phạt một thùng bia, chọn đi." Đang ở bên đại lý xây dựng, Lý Tuét hộc tốc chạy sang quán bia. Thấy gã khách già vẫn đang to miệng, hắn liền ngồi đến bên, vỗ nhẹ vào vai, miệng lả bả: "Ô kìa, anh Chí, quán em mở bao nhiêu hôm rồi mà nay mới thấy anh ghé thăm. Nào, hai anh em ta dô 100% nhé." Chí cười ngặt nghẽo như một thằng điên nâng cốc chạm cốc với Lý Tuét, gã bô lô bô la: "Con nhài trông thế mà to ra phết đấy ông Lý ạ. Nào, uống đi, xin mời." Gã Chí cũng được mọi người gắn thêm vào tên cái đuôi là Chí Phèo. Bình thường gã cũng chăm chỉ làm ăn như bao người khác, chỉ khi rượu vào là hắn như con chó dại, không ai có thể can ngăn được. Người ta biết vậy nên mới không thèm dây vào. Ngay đến cả ông chủ tịch xã cũng phải ngọt nhạt với gã. Ở địa vị ông có thể cho gã đi tù, nhưng đi tù vài năm, ra tù có khi gã lại nát hơn. Thôi thì thứ nhất sợ kẻ anh hùng, thứ nhì sợ kẻ bần cùng cố thây. Chính vì vậy đi đâu Chí Phèo cũng khoe là em họ của chủ tịch xã. Mọi người chỉ cười thầm trong bụng, ai cũng biết
Gã nào có họ hàng hang hốc gì với chủ tịch xã. Lý Tuét miệng cười cười, ngon ngọt dỗ Chí Phèo. Anh Chí à, quán em mới mở, anh thường xuyên đến ủng hộ và nhẹ nhàng với quán để bọn em làm ăn phát triển nhé. Còn chuyện lúc nãy em chỉ sợ bọn nhân viên nó xèo chép lại từ camera an ninh in vào băng đĩa, gửi về cho chị nhà và chính quyền thì lại to chuyện. Vừa nói, Lý Tuét vừa chỉ tay về phía cái tròn tròn đen đen treo ở góc quán đang chĩa về phía hai người. Nghe thấy vậy, gã Chí Phèo giật mình thon thót, hung dữ với người ngoài như vậy, nhưng gã lại sợ vợ một phép. Vợ gã chỉ cần e hèm và lử mắt một cái là hắn đã xón đái ra quần. Kể cũng lạ, gã run run hỏi Lý Tuét. Vậy bây giờ anh phải làm sao? Lý Tuét cười thầm trong bụng. Cái vật đen đen tròn tròn thực ra là cái đuôi bóng đèn. Hắn chưa kịp lắp bóng đèn vào, gã nói với Chí Phèo. Thôi em sẽ dàn xếp chuyện này. Anh cứ chi ra 4 triệu tiền đền bù cho nhân phẩm cho con bé Nhài trước đã. Anh yên tâm, em sẽ cố thu xếp vụ này cho ổn thỏa. Chí Phèo móc túi run run đưa cho Lý Tuét 4 triệu, miệng lắp bắp. Thằng em cố gắng giúp anh nhá. Thôi, anh ra thanh toán tiền rồi về đây. Khi gã Chí Phèo về rồi, Lý Tuét vui sướng vì đã chuyển bại thành thắng, lại vặt được của lão Ngố mấy triệu bạc. Nhưng cũng không thể để sự việc như vậy tái diễn. Lý Tuét mời tổ tiếp viên họp rút kinh nghiệm sự việc sáng nay. Lý Tuét đưa cho Nhài tiền đền bù nhân phẩm của gã Chí Phèo. Mọi người đều trố mắt ngạc nhiên, không ngờ ông chủ giỏi thế. Lý Tuét vào việc luôn. Mọi người đã được quán triệt, học tập ngay từ khi chưa mở quán về kỹ năng ứng xử với khách hàng. Nghề của các bạn là nghề nhạy cảm, tiếp xúc với khách hàng ta phải khéo léo. Vui lòng khách đến, vừa lòng khách đi. Qua sự việc ngày hôm nay, mọi người đừng để xảy ra thêm một lần nào nữa. Một điều nhịn là 9 điều lành. Chị em xinh đẹp thì người ta mới thèm muốn, chứ ai cũng như thị nở thì có chó nó thèm. Có phải không mọi người? Tôi nói ngắn gọn thế thôi, ai có ý kiến gì không? Mộng Tiên bây giờ đã đổi tên thành Thủy Tiên, góp ý thêm. Em Trà My, tức Mộng Huyền, bây giờ đã được đổi tên thành Trà My. Tôi cũng thấy được khá nhiều khách hàng săn đón. Vì vậy em Mộng Huyền, quên, em Trà My phải cảnh giác và cư xử khéo léo hơn nữa đấy. Nhài vẫn nằm khóc tấm tức. Thủy Tiên điên tiết quát lên. Thôi, cầm đi con dở hơi. Người ta có sờ soạng tí chút bên ngoài, có mất mát gì đâu mà được tận tiền triệu. Gớm, quý hóa lắm đấy. Dậy giúp rửa bát đi. Mà cái của nợ ấy là cái gì? Cũng chỉ làm miếng thịt thôi, giữ làm chi cho mệt. Làm cái nghề này nó là vậy. Làm hoa cho người ta hái, làm gái cho người ta trêu thì mới kiếm được tiền của thiên hạ chứ. Thôi được rồi, tất cả đi làm đi. Lý Tuét ngay lập tức cho xây mấy phòng nghỉ cho tổ tiếp viên ở lại qua đêm, vừa để bảo vệ nhà hàng, vừa tránh phải đi về đêm hôm nguy hiểm. An toàn là trên hết. Lắp đặt vài cái camera an ninh kết nối với máy vi tính của kế toán. Kế toán của quán kiêm nhiệm luôn kế toán bên đại lý vật liệu xây dựng. Đêm đầu tiên chị em trong tổ ngủ lại với nhau vui vẻ lắm. Ai có kỷ niệm gì thì kể cho nhau nghe. Ai đó hỏi: Chị Thủy Tiên ơi, sao chị vừa đẹp lại vừa khéo thế à? Hôm nọ em thấy một anh nghe nói là nhà văn thì phải, tán dương sắc đẹp của chị, nghe mà phát thèm. Thủy Tiên cười phớ lớ với đàn em dưới quyền. Toàn gái quê tuổi 18 đôi mươi, còn thơ ngây và man dại lắm. Các em ơi, chấp gì bọn nhà văn nhà báo chứ. Nhà văn nói láo, nhà báo nói phét. Các em chưa nghe thấy câu này bao giờ à? Chị mà cởi ra, khối thằng chết mê. Lý Tuét vào phòng chị em kiểm tra, không thiếu ai cả. Chỉ có một thời gian làm tiếp viên quán bia mà chị em phỏng phao hẳn lên. Tuy rất thích gái, nhưng Lý Tuét không dây vào nhân viên dưới quyền.
Kể từ hôm suýt nữa mụ vợ bắt sống, tuy nghĩ như vậy, nhưng mỗi lần đến quán, mắt hắn phải tìm kiếm em Trà My bằng được, nhìn ngắm em một lúc rồi mới làm gì thì làm. Buổi tối hôm hai bàn tay ông chủ mơn trớn cặp đùi của Trà My, cô vừa sợ vừa thích. Nếu ông chủ cứ dấn tới, cô không biết phải xử trí ra sao. Rất may cho cô là bà chủ đến kịp thời, nhưng cũng kể từ hôm đó, trong lòng Trà My có một cảm giác xôn xao khó tả. Hình ảnh của ông chủ luôn hiện hữu trong lòng cô mong ngóng được gặp ông chủ. Thế nhưng khi giáp mặt ông chủ thì tim cô lại đập rộn ràng, mặt ửng hồng bối rối. Thỉnh thoảng Trà My ngắm nhìn trộm ông chủ, khi đón cặp mắt của ông chủ nhìn mình, cô lại bối rối quay đi. Nhiều lúc cô tự hỏi lòng mình, cô đã yêu ông chủ, rồi cô lại gạt phắt đi. Ông chủ đã là người có vợ, có những 5 đứa con, mình làm sao mà yêu được. Nhưng đêm nằm một mình, cô thường hay nghĩ về ông chủ. Kỳ thật, mới hơn 30 tuổi đầu mà đã có tận 5 đứa con. Nghĩ đến đôi bàn tay ông chủ mơn trớn cặp đùi của mình, người cô lại nóng bừng bừng, ham muốn trỗi dậy. Cô muốn được nằm trong vòng tay rắn chắc của ông chủ, được ông chủ vuốt ve âu yếm. Nghĩ đến đây cô lại cấu mình một cái đau điếng, gạt phăng ý nghĩ tội lỗi. Nhưng tại sao khi khách hàng sàm sỡ sờ soạng cặp đùi, vuốt mông, đôi khi còn giả vờ sơ ý đụng chạm vào đôi gò bồng đảo, thì cô chỉ thấy ghê tởm. Một lần Lý Tuét nghe lỏm thấy mấy khách hàng nói chuyện với nhau. Bây giờ phải tranh thủ chuyển đổi mục đích sử dụng đất càng nhanh càng tốt, chứ ít nữa thì khó khăn lắm. Hôm sau Lý Tuét móc nối lo lót chạy thủ tục chuyển đổi mục đích 5 sào đất của hắn sang đất thổ cư. Tốn kém một món tiền lớn, cuối cùng 5 sào đất của Lý Tuét cũng được cấp sổ đỏ đất thổ cư, chia thành 6 lô ngon lành cành đào. Sáng sớm quán vừa mở đã có một dị nhân đứng chờ ngoài cửa. Chết tiệt thật, mới sớm mai chưa mở hàng đã có một thằng ám quẻ. Hắn đứng nhìn mấy cô tiếp viên bày bàn, quét dọn, lau bát. Hắn nhìn chừng chừng vào đùi và ngực các cô như muốn ăn tươi nuốt sống. Lại một gã nhà quê pha tỉnh nữa rồi. Tiếp viên Hồng báo cho chị Thủy Tiên biết có khách không mời. Các cô đã sẵn sàng miếng võ chống sàm sỡ. Chỉ cần hắn dám bước lên sờ tay vào một cô nào đó là bị ăn đòn tập thể ngay. Dạ có việc gì vậy thưa thượng đế? Thủy Tiên hất hàm nhưng nói rất ngọt ngào, vừa đon đả mà cũng như đuổi khéo. Kể từ ngày mở nhà hàng, những vị khách dở dở ương ương thế này không thiếu. Tôi cần gặp ông chủ Lý bàn chuyện liên kết làm ăn. Câu chuyện được báo lên liền. Ba cô tiếp viên xông ra kéo tay gã khách lạ vào nhà hàng, bật quạt pha cà phê. Thậm chí một em ngồi tiếp sát sạt, đôi kề đôi. Xin tự giới thiệu, tôi tên là Thông, là đầu bếp thượng thừa, muốn bàn chuyện làm ăn với ông chủ. Lý Tuét đi vào vồn vã. Chào quý khách, tôi là Lý, chủ quán bia hơi thiên đường đây. Quý khách có việc gì muốn bàn chuyện với tôi? Thông ngụm một hớp cà phê nóng không đường. Đã lâu lắm rồi hắn chỉ uống cà phê đắng, không đứng dậy bắt tay Lý tự giới thiệu. Tôi là Thông, là đầu bếp thượng thừa, chuyên nấu những món đặc sản trong các nhà hàng nổi tiếng trên thành phố. Vừa nói, Thông vừa mở túi lấy ra một tờ giấy chứng chỉ đầu bếp hạng 5 sao. Lý Tuét vẫy tay, ghé đầu nói nhỏ vào tai Thủy Tiên, bảo chuẩn bị nhanh đồ nhắm để hắn tiếp khách và điều một em nhân viên phục vụ. Một lúc sau mọi thứ đã sẵn sàng, Lý Tuét xoa tay mời. Nào, anh em mình làm vài ly chào mừng nhau, rồi ta cùng bàn công chuyện. Cuộc vui bắt đầu, Thông hứng chí đọc mấy câu thơ. Thịt chó phải có mắm tôm, bên em mà chẳng được ôm cũng buồn. Đọc xong Thông quàng tay ôm tiếp viên Hồng ngang eo. Lý Tuét đưa mắt cho tiếp viên Hồng phải chiều khách quý tới bến. Đã có thỏa thuận, những người tới đây liên kết làm ăn được coi là khách đặc biệt, luôn được các cô tiếp viên tiếp mời rất nhiệt tình. Lý Tuét nhẹ nhàng hỏi, tay nghề của ông bạn giỏi thế, sao không làm ở nhà hàng cao cấp mà về đây làm gì? Chỗ tôi chỉ là một quán bia hơi bé tẹo ở vùng quê thôi mà. Thông nhăn nhó, ông chủ cứ khiêm tốn,
Quán ông chủ nổi tiếng khắp vùng, đến dân chơi trên phố huyện cũng lũ lượt kéo nhau về đây thưởng thức. Cụng ly đến kèm một cái, Thông lại tiếp lời. Chả giấu gì ông chủ, tôi tuy tay nghề có nhưng lại nóng tính. Chẳng là tôi dạy mãi mà thằng nhân viên học nghề nó vẫn không tiếp thu được. Tức quá tôi mới chửi. Ngu như bỏ thế này thì tốt nhất kiếm việc khác mà làm. Thằng đó nó lại chửi tôi. Bố có ngu bố mới phải đến nhà hàng này, là nhà hàng thứ 7 bố học, can cớ gì mà chửi bố. Tức quá tôi nện cho nó gãy mấy cái răng cửa, gãy mấy cái xương sườn, nằm viện mất mấy tháng. Tôi phải đền bù cho nó bao nhiêu tiền và bị đuổi việc, không bị đi tù là may rồi. Lý Tuét an ủi. Như thế là may rồi. Thế ông thường nấu những món gì? Ý ông muốn tôi làm ăn ra sao? Thông thấy Lý Tuét mở lòng, liền vui vẻ đáp. Tôi chuyên nấu các món ăn về ba ba, dê núi, cá tầm, cá hồi, chim cua, ốc ếch. Tôi thấy đất của ông chủ rộng, địa thế đẹp, lại có uy tín, nên nếu không mở thêm nhà hàng đặc sản thì hơi phí. Lý Tuét vui vẻ cười cười. Cảm ơn ông đã chỉ bảo, để tôi suy nghĩ thêm. Chiều nay và mai tôi sẽ chuẩn bị những món đồ ông thường nấu. Ông biểu diễn cho chúng tôi được mở mắt ra nhé. Thông tươi tỉnh, không ngờ mọi chuyện lại đơn giản như vậy. Vâng, ông cứ chuẩn bị sẵn nguyên liệu, tôi sẽ biểu diễn. Chẳng biết say thật hay say giả, Thông khật khướng cố tình ôm hôn tiếp viên hồng vào môi, như thể hôn người yêu. Khi gã khách vừa ra về, tiếp viên hồng chạy vào nhà vệ sinh nôn thốc nôn tháo. Lần đầu tiên trong đời cô bị một gã đàn ông say hôn vào môi. Hắn hôn điệu nghệ lắm. Mùi thức ăn, mùi rượu và mùi mồm hắn quyện vào nhau kinh khủng. Lý Tuét đã biểu dương cô Hồng, ghi tên cô vào sổ thưởng vì thành tích nhiệt tình tiếp khách. Hồng uống một cốc nước chanh tẩy uế mồm. Tuy nhiên cái hôn điệu nghệ của gã đã in đậm trong tâm trí cô, khiến cô không thể quên hắn. Thế là cô đã biết thế nào là đàn ông rồi, mạnh mẽ và quyết đoán. Hình như gã Thông vẫn chưa có vợ. Cô nghĩ vậy và chợt cười với cái bóng của mình trong gương. Thưởng thức những món ăn do Thông nấu, Lý Tuét gật gù thán phục. Hắn nghĩ trời giúp hắn. Cơ hội đến tại sao không nắm bắt, vừa được tiếng giúp người trong lúc hoạn nạn, vừa mở rộng được việc kinh doanh. Lý Tuét tươi cười nói với Thông. Được rồi, tôi sẽ giúp anh phát huy tay nghề. Trước mắt các món ăn đặc sản vẫn tạm thời hoạt động chung với quán bia. Tôi sẽ đầu tư một nhà hàng đặc sản ngay cạnh quán bia này. Khi nào xây dựng xong nhà hàng, ông sẽ là người đầu bếp chính của nhà hàng. Lương lậu sẽ cao hơn, tùy theo doanh thu của nhà hàng nhé. Bây giờ tôi cho người soạn thảo ký hợp đồng với ông nhất trí không? Nếu ông nhất trí thì ngày mai ta sẽ tiến hành. Thông ứa nước mắt chắp tay cảm ơn ông chủ. Đang mải suy nghĩ về vấn đề món ăn đặc sản sắp mở ra, tìm thêm người ra sao cho khu đặc sản, còn tuyển thêm nhân viên phục vụ nữa. Bỗng Lý Tuét va vào một người. Tiếng khay cốc rơi loảng xoảng. Giật mình nhìn lại, thấy Trà My lắp bắp xin lỗi, tay lúng túng nhặt những mảnh vỡ của các cốc bia. Mảnh thủy tinh cứ vào đầu ngón tay của Trà My chảy máu ròng ròng. Lý Tuét vội vàng rút chiếc khăn mội xoa trong túi, băng đầu ngón tay đang chảy máu của Trà My, giọng xót xa. Ôi dồi, khổ thân em tôi quá. Cứ bình tĩnh, làm gì mà phải vội vàng để máu chảy thế này. Có đau không em? Thôi, vào phòng nghỉ ngơi đi, anh sẽ bảo người khác dọn cho. Khi bàn tay của ông chủ chạm vào bàn tay của Trà My, cô thấy người mình như bị điện giật, tim như ngừng đập, khuôn mặt có cảm giác nóng bừng bừng. Trà My chỉ muốn thời gian ngừng trôi, cô muốn giữ mãi khoảnh khắc này. Cô bỗng giật mình khi thấy anh ấy. À quên, ông chủ bảo cô đi về phòng nghỉ ngơi. Những lời nói êm ái thân thương của chàng, à quên, của ông chủ làm trái tim cô xốn sang. Cô nũng nịu nói. Em không sao, em vẫn làm được việc mà. Lý Tuét gắt lên. Chảy bao nhiêu máu thế này mà bảo không sao? Em có biết tôi đau lòng lắm không? Khi đã đưa Trà My về phòng của cô, Lý Tuét vội vàng đi mua oxy giả, băng gạc. Lý Tuét đích thân cởi chiếc khăn mùi xoa nhuốm máu, lấy bông thấm oxy giả lau vết thương cho Trà My, rồi băng lại vết thương cho cô. Vừa làm hắn vừa suýt xoa hỏi.
có đau lắm không em? Trà My xúc động. Dạ, được anh chăm sóc, em chẳng thấy đau tẹo nào. Nói xong cô liền bụm miệng vì lỡ lời. Đã nhủ lòng mình là không được là kẻ tiểu tam phá vỡ hạnh phúc gia đình người khác thế mà. Nghe những lời ngọt ngào của Trà My, Lý Tuét như thấy mình đang là chàng trai mới 20, không thể để người khác sàm sỡ bông hoa mơn mởn của mình. Hắn thủ thỉ bảo với Trà My: Anh sẽ điều chuyển em sang làm thủ quỹ. Thứ bảy chủ nhật em tranh thủ học lớp trung tâm kế toán tại trước trên phố huyện. Chỉ 1,5 năm là có bằng. Khi em có bằng rồi anh sẽ bố trí em làm kế toán. Chịu khó tí nha em yêu. Trà My thẳng thốt nghe những lời thốt ra từ ông chủ. Em yêu. Cô có nghe nhầm không đấy? Anh ấy còn định hướng công việc cho cô có nằm mơ không? Đêm tối khi công việc xong xuôi, mọi người ùa vào phòng Trà My trêu đùa chọc ghẹo cô. Người thì nói: Sướng nhất bé Trà My, chảy có tí máu mà được đích thân ông chủ chăm sóc. Mai lúc nào ông chủ đến, tao cũng lấy dao cứa tay cho chảy máu để được ông chủ chăm sóc. Hi hi. Thôi xin cô có dịu dàng duyên dáng, xinh đẹp như nó không mà mơ. Nếu về sắc thì tao kém gì cái Trà My, nhưng đời tao coi như bỏ đi rồi, đời vùi dập tao. Nếu có thể tao vứt ra hàng gió bờ, đâu có được trong trắng như nó. Trà My kêu lên: Mọi người đừng có nói nhăng nói cuội, chú ấy đã có vợ và 5 con rồi, với ai chú ấy cũng chu đáo và tâm lý, chứ đâu riêng mình em. Lúc sáng chú ấy mắng em là hậu đậu đấy, tại chú ấy va vào em chứ. Trà My vừa khóc vừa ti hí mắt nhìn mọi người. Thôi có gì mà phải khóc, bọn tao đùa vui ấy mà. Hôm sau mọi người mắt chữ A mồm chữ O khi thấy Trà My chuyển sang làm nhân viên thu ngân và thu quỹ. Làm nhân viên thu ngân và thủ quỹ chỉ thuần túy nhận lương thưởng cuối tháng, còn làm tiếp viên, ngoài lương thưởng còn có tiền boa của khách, thu nhập lại cao hơn nhiều. Không hiểu ông chủ đi Trà My hay vì cái gì. Món đặc sản vừa khai trương, khách hàng đã xếp hàng thưởng thức. Dân quê trước kia quen chém to kho mặn, giờ tiền nhiều tội gì không tận hưởng cuộc sống. Tiếng lạnh đồn xa, tiếng dữ đồn xa. Cả các anh trên phố huyện cũng mò xuống thưởng thức các món đặc sản và ngắm nhìn dàn tiếp viên xinh đẹp. Lý Tuét đốc thúc thợ làm đêm làm ngày. Cuối cùng sau mấy tháng, nhà hàng đặc sản Hương Đồng Gió Nội cũng đã hoàn thành. Ngày khai trương băng rôn khẩu hiệu, múa lân tưng bừng từ sáng. Đích thân ông chủ tịch xã cắt băng khai trương. Dàn diễn viên được mời từ thủ đô đến biểu diễn. Các em tiếp viên tíu tít mời các vị khách quý trên huyện, trong xã cùng thưởng thức những món ăn vô cùng hấp dẫn. Tiếng chạm ly, tiếng rô rô 100%, tiếng ngọt ngào như mía lùi của các người đẹp cảm ơn quý khách rộn rã khắp nhà. Trước khi buổi tiệc kết thúc, Lý Tuét không quên nói lời cảm ơn tới quý khách hàng và tặng các vị khách quý mỗi người một món quà kỷ niệm. Chủ khách đều hân hoan phấn khởi. Có ông lợi dụng say rượu, còn tí táy tí mẹ với người đẹp. Mỡ treo miệng mèo, dại gì. Nhà hàng đặc sản dạo này khách hàng là các sếp của các công ty trong khu công nghiệp tiếp đối tác. Những buổi tiệc liên hoan của các doanh nghiệp trong khu công nghiệp đến đặt hàng ào ào. Rồi cả khách hàng VIP trên phố huyện cũng ghé qua. Danh tiếng của nhà hàng Hương Đồng Gió Nội vang xa khắp vùng. Tiền vào nhà Lý Tuét như nước sông Đà, tiền của dân làng thì lũ lượt đội nón ra đi. Một số thanh niên làng không chịu nổi công việc gò bó trong công ty, bỏ việc ăn chơi lêu lỏng hoặc làm thợ xây, thợ sắt, các công việc tự do bên ngoài. Làng không còn bình yên như ngày xưa nữa. Những con người chân đất thật thà đâu hết cả rồi. Họ học đòi lối sống phố thị với phong cách nửa quê nửa tỉnh. Thật chẳng ra sao. Lại có chuyện thật như bịa, cười ra nước mắt. Thằng Đu trước kia hiền lành nhất làng, hiền như cục đất. Thế mà hồi này nổi tiếng là quậy hay làm bừa. Bố Đu kiên quyết không cho bán mảnh đất ngoài mặt đường để Đu lấy tiền làm vốn kinh doanh, nên nó điên lắm. Đu định mở quán massage ở đầu làng. Món này nghe nói kiếm lắm. Bố Đu bảo khi nào chết
mới cho nó bán đất. Người ông cụ cứ đỏ hây hây ra biết bao giờ chết. Lão buôn trâu xui Đu thuê ô xin chân dài về phục vụ cụ từ A đến Z cho cụ nhanh chết. Thấy mưu kế quá hay, Đu xúc tiến luôn. Thế là thằng Đu con trai cụ thuê em ô xin trẻ đẹp phục vụ cụ từ A đến Z, mỗi tháng 10 triệu, cơm nuôi 3 bữa, mặc váy ngắn áo trễ cổ. Nếu cụ có nhu cầu phục vụ tận tình chu đáo, càng nhiều càng tốt. Cứ mỗi lần phục vụ cụ Đu thưởng thêm 500. Hôm rồi cụ hăng quá, chết gục trên bụng con ô xin. Sợ quá con ô xin hất văng cụ xuống, chạy đi báo thằng Đu. Tưởng Đu sẽ băm vằm mình, con ô xin ngạc nhiên khi thấy Đu còn thưởng thêm 10 triệu. Đu làm đám ma bố linh đình, vật vã khóc nức nở bên quan tài ông cụ. Cả làng ai cũng khen Đu là đứa có hiếu. Tối thứ 6, Trà My xin phép quản lý Thủy Tiên đi học lớp tại chức trên phố huyện. Thủy Tiên ngạc nhiên nhìn Trà My như nhìn người ngoài hành tinh. Cô ta hỏi: thế đã xin phép ông chủ chưa? Mà thời buổi này học làm gì cho nặng đầu? Đấy em xem, ông chủ mình có bằng cấp gì đâu mà kiếm tiền giỏi thế. Cứ làm gì kiếm được nhiều tiền là ok rồi. Có người bằng cấp đầy mình mà kiếm miếng ăn vẫn chật vật đấy thôi. Chẳng hiểu nghe ai xùi dại mà tớt lên đi học, do khổ. Trà My nhẹ nhàng trả lời: dạ em xin phép ông chủ rồi ạ. Ông chủ động viên em cố gắng học tập và xin phép chị tạo điều kiện cho em đi học. Tuần em phải học 2 ngày là thứ Bảy và Chủ nhật. Thủy Tiên ân cần: ông chủ đã đồng ý thì chị cũng tạo điều kiện cho em. Thôi cố gắng học lấy cái nghề, sắc đẹp cũng chỉ có một thời thôi. Sáng thứ Bảy vừa thấy Lý Tuét lò dò đi vào quán, Thủy Tiên đã chạy ra báo cáo: anh Lý ơi, Trà My xin phép em cho nó nghỉ thứ Bảy và Chủ nhật để đi học lớp tại chức trên phố huyện. Trà My nó bảo là đã xin phép anh rồi, có đúng vậy không anh? Lý Tuét giọng thân mật: hôm qua Trà My xin phép tôi đi học, tôi cũng động viên em nó cố gắng học lấy cái bằng. Thế em hay ai đi cùng với Trà My lên phố để làm thủ tục nhập học? Chị em phải thương yêu, đùm bọc lẫn nhau. Bọn em bận lắm, hay là anh đưa Trà My đi? Đúng ý mình nhưng Lý Tuét vẫn tỏ ra do dự. Liệu có tiện không? Tôi sợ mọi người lại dị nghị ấy. Thủy Tiên cười cười: ông chủ đưa nhân viên đi học là chu đáo với nhân viên lắm, sao mà dị nghị? Lý Tuét cũng cười cười: các em là cũng lý sự lắm. Thôi được rồi, tôi đưa đi. Mà Trà My đâu rồi? Thủy Tiên vừa cười vừa đập tay vào vai Lý Tuét: có thế chứ, ai chả khen ông chủ tâm lý chu đáo với nhân viên. Trà My đang ở trong phòng của nó ạ. Quý vị thân mến, quý vị vừa nghe xong phần 1 của truyện ngắn Lắm tài, nhiều tật, làm giàu không khó của tác giả Cao Nguyên. Xin hẹn gặp lại quý vị ở phần 2 với những tình huống hết sức hấp dẫn và ly kỳ của bộ truyện này. Còn bây giờ xin chúc quý vị có một giấc ngủ thật ngon. Xin kính chào và hẹn gặp lại.